Hello các bạn, chào mừng mọi người đã quay trở lại với kênh YouTube Thunderstorm Go. Và trong video của ngày hôm nay, mình sẽ tiếp tục gửi đến cho các bạn các trận đánh Go Battle League thuộc khuôn khổ giải Ultra League Open với một team được tạo ra và thực hiện các trận đánh bởi trainer Hiên Thông Minh 94, chính là anh Diệp Hoàng Đào, một người tiền bối trong group cộng đồng PvP Việt Nam, cũng là một trong những trainer đẳng cấp nhất Việt Nam hiện nay. Và đội hình mạnh ấy sử dụng sẽ là Tentacruel Delete. Ở backline 2 sẽ là sự hỗ trợ của Galarian Monchess và Shadow Ferrogate, một team dạng ABA Double Water. Và đối với team này thì mình nghĩ rằng điểm yếu của hữu sẽ là những Pokemon mang hệ điện như là Galvantula. Tuy nhiên ở Ultra League gần đây thì mình không thấy có quá nhiều những Pokemon mang hệ điện bọ như là Galvantula. Nếu có thì đâu đó sẽ là Magnezone. Và đặc biệt đối với một team này thì đây cũng sẽ là một team tương đối là trâu, bởi vì cả Galamonchess lẫn Tentacruel đều là những Pokemon cực kỳ trâu ở giải Ultra League. Và Feraligatr là một Pokemon cũng không phải là quá mỏng cơm ở giải Ultra League. Kèm theo đem từ các đòn Ice Beam và Hydro Cannon thì đây sẽ là một Pokemon closer cực kỳ mạnh đối với một team kiểu dạng trâu bò như thế này. Galamonchess là một Pokemon nổi lên gần đây ở các giải Ultra League và Great League Open, kèm theo đó là các cấp. Mình nghĩ rằng đối với một Pokemon mà có sở hữu đòn Succubus đã được buff như là Galamonchess thì các đòn Brayburst và Ancient Power đều đến cực kỳ hiệu quả lên những Pokemon mang thuộc tính bay, lửa hay là những Pokemon mang hệ cỏ, hệ đất ở giải Ultra League Open. Còn như chúng ta cũng đã biết từ đầu thì Tentacruel luôn luôn là một Pokemon mạnh ở giải Ultra League từ trước đến nay. Cụ thể các trận đánh của Trainer Hiên Thông Minh 94 hôm nay sẽ diễn ra như thế nào, chúng ta cùng đi vào video ngày hôm nay để tham khảo nha các bạn. Ở trận đánh đầu tiên chúng ta có Tentacruel đối đầu với Feraligatr Shadow đến từ phía đối phương, và các đòn Poison Tap sẽ liên tục add up và có thể đâu đó là khiến cho đối phương phải down shield để có thể giành được lợi thế. Và Hiên Thông Minh đã kịp thời thả một đòn score trước khi đối phương kịp sạc thêm một đòn Hydro Cannon thứ hai. Score sau khi dính đòn score thì đối phương đã ngay chóng swap sang Guzzlord. Đây không phải là một đội hình mà có thể đánh hiệu quả lên Guzzlord. Cả Feraligatr lẫn Monchess đều có các fast move bị reset bởi các Pokemon mang hệ Dark Type. Và câu trả lời tốt nhất có lẽ là Tentacruel. Anh Hiên Thông Minh đã kịp thời bay shield đối phương với đòn score, và sau đó channel của chúng ta ngay lập tức swap sang Galamonchess. Guzzlord theo như mình nghĩ đang nằm trong tầm mà một đòn Brayburst đến từ Monchess có thể KO được, và Monchess hoàn toàn có thể tank được đến hai đòn Slug Bomb đến từ phía Guzzlord. Hiên Thông Minh đã phản công lại với đòn Action Power sau khi tank một đòn Charmu, và đối phương sau khi lĩnh một đòn Ancient Power đã swap sang Pokemon cuối cùng của họ là Warren. Warren cũng là một Pokemon trâu ở giải Ultra League Open. Tuy nhiên ở backline chúng ta vẫn có một khắc chế cứng với Warren, đó chính là Shadow Ferrogate. Mặc dù nó là khắc chế cứng nhưng các đòn Earthquake sẽ đánh cực kỳ mạnh lên trên Ferrogate, mặc dù đó chỉ là các đòn tấn công mang tính neutral. Hai đòn Ancient Power trúng đích liên tiếp đã đưa Warren vào trong tầm mà chúng ta có thể KO hoặc là tung một đòn chọc mua để kết liễu Pokemon này. Sau khi Monchess bị hạ gục bởi một đòn Icicle Sphere, Hiên Thông Minh đã ngay lập tức swap sang Feraligatr, và Feraligatr hoàn toàn có thể tank được đến hai đòn hoặc thậm chí là ba đòn Icicle Sphere đến từ phía Warren. Và trainer Hiên Thông Minh 94 đã kịp thời catch một đòn chọc mua lên trên Tentacruel, và đó chính là đòn Icicle Sphere. Và Warren đang có lợi thế rất lớn về mặt năng lượng. Đối phương vừa tung ra một Pokemon đầu tiên của họ, đó chính là Shadow Ferroligatr, và một đòn Shadow Hydro Cannon đã dễ dàng hạ gục. Và đây tiếp tục là một đòn Ice Beam đến từ phía Ferroligatr. Shadow Ice Beam đã thử sức KO Guzzlord trong hell rank này. Very good game. Như mình đã nói, nếu như các bạn gặp các chế cứng kiểu như Guzzlord hay là Magnezone thì chúng ta phải trông chờ vào team effort. Vừa mới nhắc Magnezone xong, Pokemon này chính là Pokemon Delete ở game đấu thứ hai của đối thủ. Hiên Thông Minh đã ngay lập tức swap sang Feraligatr, và
Ferroge thực chất không có một matchup quá tốt với Shadow Magnezone. Tuy nhiên đối phương cũng phải down ít nhất là một siêu để có thể giành được lợi thế league. Đối phương tung đòn Wild Shark để hạ gục Shadow Ferroge của Trainer Hinterman, và sau đó Trainer của chúng ta ngay lập tức đưa Pokemon cuối cùng của anh ấy vào sân, đó chính là Galamonchess. Galamonchess các đòn Succubus sẽ đánh hiệu quả hơn so với các đòn Motion Sharp của Tentacruel. Đối phương vừa bẫy siêu với đòn Mirror Shot, nhưng may mắn là Monchess đã không bị giảm sức tấn công. Sau khi hạ gục được Magnezone, Pokemon thứ hai của đối phương chính là Ferroge, và đối phương đã chơi chủ quan khi không siêu. Một đòn Braybird đã đưa Ferroge vào trong tầm mà Monchess có thể tham giao bằng Fast Move, do đó đối phương đã ngay lập tức swap sang Drifblim. Drifblim không có một matchup ổn, thực chất không phải là một matchup ổn, bởi vì Monchess hoàn toàn có thể hạ gục với các Fast Move, Succubus và Motion và Ansem Power. Đối phương đã phải đầu hàng. Very good game. Game đấu tiếp theo chúng ta có một Helix, đó chính là Zyga. Cái gì thế này? Zyga chỉ có 2450 CB. Đây chính là có lẽ như là Loud Liver Zyga, nhưng cũng không thể xem thường Pokemon này, bởi vì đây là một Pokemon có sức phòng thủ cực kỳ khủng khiếp. Score đến từ phía Tentacruel đi trúng đích lên trên Ferroge, và đã Trainer Hinterman đã ngay lập tức swap sang Pokemon thứ hai của anh ấy, đó chính là Ferroge Shadow để đánh kèo Mirror. Trong kèo Mirror này thì Pokemon nào có HP dẫn trước sẽ có lợi hơn, và Ferroge của Hinterman có vẻ như sẽ win CMB của đối phương. Nhưng dù sao Hinterman cũng phải cần down một siêu và tung ra các fast move để có thể hạ gục được Ferroge của đối phương. Nếu đối phương quay ngược trở lại với Zagat thì một đòn Ice Beam gần như sẽ KO Pokemon này. Do đó, Hinterman đã quyết định bait siêu đối phương bởi đòn Hydro Cannon đầu tiên. Hydro Cannon lấy được siêu từ phía Zyga. Có lẽ như Zyga của đối phương sẽ lựa chọn để farm down, và đây sẽ là một cơ hội tuyệt vời để Hinterman tung thêm ít nhất là 2 đòn Hydro Cannon nữa. Nhưng anh ấy đã quyết định trữ năng lượng, một ít năng lượng lên trên Ferroge và swap sang Monchess. Monchess sẽ dễ dàng reset được đòn Crunch. Ngoại trừ đòn Outrage và Hyper Beam thì các đòn chọc move của Zyga sẽ không gây ra được điểm gì đáng lo ngại cho Monchess. Không hiểu đối phương đã bằng cách nào đó swap sang Talonflame và thay một đòn Ansem Power Double Super Effective. Các đòn tấn công từ Monchess là cực kỳ hiệu quả lên trên Talonflame, nhưng đối phương vừa có những pha xử lý đi vào lòng đất. Tiếp tục thêm một đòn Ansem Power, và lần này Monchess của Hinterman đã được boost cả sức tấn công và phòng thủ lên một bậc. Điều này sẽ tạo điều kiện cho anh ấy có lẽ sống sót vào đòn Outrage này, đúng như vậy. Và thêm một đòn Braybird chắc chắn sẽ kết liễu được Zyga trong Hellrain này. Braybird đến từ phía Monchess, boom, hạ gục Zyga, một Pokemon cực kỳ trâu bò để về chiến thắng cho Hinterman 94. Game đấu tiếp theo, Renton Storm 3, đây cũng là một legend nổi tiếng trong làng Pokemon Go PvP, và chúng ta có Shadow Ferroge Delete. Với Shadow Ferroge Delete thì Tentacruel sẽ có một matchup tương đối tốt, và thậm chí chúng ta hoàn toàn có thể bắt đối phương phải down shield. Tuy nhiên mọi việc trở nên tệ hơn khi đòn Crunch đầu tiên của Ferroge Shadow đã thành công giảm được sức phòng thủ của Tentacruel đi một bậc. Điều này đồng nghĩa với việc Tentacruel sẽ bị hạ gục nếu đối phương tung thêm một đòn Crunch đi trúng đích nữa. Nhưng đúng như vậy, đó là đòn Crunch thứ hai, và Trainer Hinterman sau khi down shield để chặn đòn tấn công đó, ngay lập tức phản công lại với đòn Score. Score lấy được shield cuối cùng từ phía Ferroge, đồng thời giảm sức tấn công của Pokemon này đi một bậc. Có lẽ trong tình huống này thì Hinterman không cần phải down shield để làm gì nữa, mà việc mà anh ấy cần làm đó chính là bảo vệ cho. Không, như vậy là thêm một đòn Hydro Cannon đến từ phía Shadow Ferroge vẫn không đủ sức để hạ gục được Tentacruel, và channel của chúng ta vừa win league vừa có được lợi thế về một siêu. Anh ấy hoàn toàn có thể dễ dàng giành chiến thắng trong game đấu này nếu như đối phương không có một Pokemon mang kiểu khắc chế cứng. Cả Ferroge lẫn Monchess, và ở backline đối phương chỉ có
Gracelia và Gala Weezing. Gracelia sẽ là một miếng mồi cực kỳ thơm ngon cho Gala Monchess. Gala Monchess chỉ việc tung các fast move Superman và farm đến 100% năng lượng hoặc là gần 100% năng lượng, tung một đòn Brave để đưa Gracelia vào trong tầm mà Frolic có thể làm cỏ được Pokemon này. Đòn Brave đi trúng đích và đối phương bắt buộc phải nhả năng lượng, chắc chắn phải là một đòn Moonblast để hạ gục được Monchess trong tình huống này. Thế nên mình đã quyết định down shield để chặn đòn Moonblast đến từ phía Grass và các đòn Superman đã khiến đối phương đã đầu hàng trong game đấu này. Very good game một lần nữa. Game đấu tiếp theo chúng ta có Tentacruel đối đầu với Golurk. Golurk có thể xem như là một Halic và ngay lập tức Channel Hinterman đã swap sang Frolic. Anh ấy lại gặp thêm một hard swap nữa, đó chính là Heliolisk. Heliolisk là một Pokemon mang hệ điện và thường đây cũng sẽ là một Pokemon gây trở ngại lớn cho cả ba Pokemon của Trainer Hinterman, bởi vì cả ba Pokemon của anh ấy đều yếu với những Pokemon mang hệ điện. Trainer của chúng ta chấp nhận từ bỏ Squeak và quay trở lại với Tentacruel. Có lẽ như anh ấy sẽ chọn farm down Heliolisk, chấp nhận down một siêu và tích trữ năng lượng lên trên Tentacruel. Khi mà Golurk quay trở lại, Hinterman dễ dàng sẽ lấy lại được một shield từ phía đối phương với đòn Score và có lẽ như anh ấy sẽ ngay lập tức swap sang Monchess. Đúng như vậy, anh ấy đã swap sang Monchess và Pokemon của đối phương đó chính là Gyarados. Thực chất Gyarados không phải là một câu trả lời tốt cho Monchess, bởi vì các đòn tấn công kiểu như là Aqua Tail hay Crunch đều không gây ra được quá nhiều tổn thương cho Pokemon này. Tuy nhiên đòn Ancient Power là super bị effective và sẽ đưa Pokemon này vào trong tầm mà chúng ta hoàn toàn có thể farm down được. Đúng như vậy, đối phương đã chọn không shield và Hinterman đã dễ dàng farm down Golurk. Ngoại trừ việc chỉ có thể tung một đòn tất sát, đó chính là Dynamic Punch để hạ gục được Monchess, thì các đòn Shadow Punch, thậm chí nếu là Shadow Ball cũng không thể hạ gục được Monchess, đặc biệt là khi Monchess đã boost thành công sức tấn công và phòng thủ. Pokemon này hoàn toàn có thể chịu đựng một đòn Dynamic Punch và farm down Golurk với các đòn Sucker Punch để về chiến thắng cho trainer của chúng ta. Very good game. Channel của chúng ta đang có một màn thể hiện cực kỳ tuyệt vời trong video của ngày hôm nay. Dẫu cho gặp những Pokemon là cả cứng đối với team hay là cả những Pokemon Halic, anh ấy vẫn xử lý vô cùng là mượt mà. Game đấu này đối phương đã có một Pokemon Elite, đó chính là Galarian Weezing, do đó họ đã swap sang Lickilicky và sau khi tung một đòn Score giảm thành công sức tấn công của Lickilicky, Hinterman đã đưa vào Monchess. Đối phương không hiểu lý do vì sao đã đầu hàng, có lẽ như Monchess và Tentacruel chính là cặp bài trùng có thể hạ gục được cả team của đối phương. Game đấu tiếp theo chúng ta có Trebian League. Đây không phải là Shadow Trebian, cho nên matchup này dường như sẽ trở nên cực kỳ cân bằng. Các đòn Crunch hay là Score đều sẽ đánh neutral lên cả hai Pokemon. Và nếu như đòn Crunch không thành công giảm được sức phòng thủ của Tentacruel thì mình cho rằng Pokemon này sẽ có lợi thế hơn đôi chút, bởi vì hai đòn Score gần như là sẽ đủ sức để hạ gục được Trebian và mọi việc đang thuận lợi hơn cho Hinterman khi mà đòn Score đầu tiên của anh ấy đã thành công giảm được sức tấn công của Trebian đi một bậc. Từ đó tạo điều kiện cho Hinterman có thể kết liễu được Trebian của đối phương. Đối phương nhận ra rằng họ không thể win được league, do đó họ đã quyết định bảo vệ cho Trebian bằng cách swap vào Feraligatr. Feraligatr Shadow của đối phương bị trúng một đòn Score. Tuy nhiên Pokemon này vẫn còn rất khỏe và hoàn toàn có thể sang được ít nhất là một đòn Hydro Cannon nữa đến từ phía Shadow Feraligatr của Hinterman. Và nhận ra điều này nên Hinterman đã quyết định tham thật nhiều năng lượng để đưa Pokemon của đối phương vào trong tầm, mà đúng một đòn Hydro Cannon là đủ sức để KO. Hydro Cannon dễ dàng KO được Feraligatr của đối phương và có lẽ như sau tình huống này đối phương sẽ đưa Trebian quay trở lại. Không ngoài dự đoán, Trebian đã quay trở lại và Feraligatr Shadow của Hinterman đã nằm trong tầm một đòn Crunch có thể KO. Anh đã quyết định down shield để bảo vệ cho Feraligatr của mình và farm thêm một ít năng lượng nữa. Nhưng ở backline của đối phương có Gustlaw. Gustlaw thật ra không phải là một hard counter trong tình huống này, bởi vì trong các kèo đấu mà đối phương không còn lợi thế về shield nữa thì Monchess hoặc thậm chí là Tentacruel đều có những lợi thế nhất định đối với Pokemon này. Hinterman sau khi bị hạ gục Feraligatr, anh ấy đã quay trở lại với Monchess và Monchess hoàn toàn có thể
giành được lợi thế trong trận đấu với Goslar bởi vì dẫu cho các đòn Zuckerman bị reset. Tuy nhiên, Braybird sẽ gần như KO được Goslar trong hai round này. Hiện thông minh quyết định bay shield đối phương với đòn Anthem Power và Anthem Power đã lấy được shield cuối cùng của mình của Goslar. Nhận ra rằng Goslar không thể sang được thêm một đòn Slug Bomb nữa nên Hiên Thông Minh đã quyết định down shield cuối cùng. Đối phương ngay lập tức quay ngược trở lại Trabian và Hiên Thông Minh đã chơi cực tốt khi đã catch thành công đòn Crunch lên trên Pokemon Delete của anh ấy. Không, như vậy là đòn Slug Bomb. Anh ấy thành công catch được đòn Slug Bomb lên trên Tentacruel và quyết định lựa chọn hoàn toàn cố gắng tham giao đối phương hoặc là chấp nhận không cần phải thắng kèo này nhưng tạo điều kiện thuận lợi cho Pokemon cuối cùng của anh ấy là Munchess farm thật nhiều năng lượng. Đối phương nhận ra họ không thể sang được một đòn Braybird, cho đó họ đã phải đầu hàng. Good game. Một sự tính toán tuyệt vời đến từ channel của chúng ta. Good league, very good league. Chúng ta có SA Whimsicott Delete và đối phương ngay lập tức swap sang Shadow Trabian. Shadow Trabian trong tình huống này thì mình cũng không có một Pokemon nào có thể gọi là một câu trả lời hiệu quả đối với Shadow Trabian, cho nên anh ấy đã quyết định chọn ở lại với Tentacruel. Sau khi thành công lấy được một siêu với đòn Score thì channel của chúng ta đã swap sang Shadow Feraligatr. Trong các kèo đấu Shadow on Shadow như thế này thì Pokemon nào có lợi thế hơn về HP như mình đã nói từ trước sẽ có lợi hơn. Vì cùng là Shadow cho nên đòn Hydro Cannon này sẽ gây ra một lượng đam cực kỳ lớn lên trên Trabian và anh ấy chỉ cần phải đao một siêu để chặn đòn Crunch đến từ phía Trabian là hoàn toàn có thể farm giao được Pokemon này. Có lẽ chúng ta sẽ được chứng kiến một đòn Ice Beam tấn công lên trên Whimsicott khi Pokemon này quay trở lại. Whimsicott quay trở lại và Hình Thông Minh đã chọn thả đòn Ice Beam ngay lập tức, mặc dù anh ấy có thể farm được thêm ít nhất là 2 Fast Move nữa. Ice Beam lấy được shield cuối cùng của đối phương. Mình không cho rằng Whimsicott có thể farm giao được, đúng như vậy. Whimsicott nhận ra họ không thể farm giao được Feraligatr, do đó đối phương đã ngay lập tức swap sang Pokemon cuối cùng là Gastrodon và Gastrodon chính là một miếng mồi cực kỳ ngon cho Munchess. Đối phương bắt buộc phải đầu hàng trong game đấu này. Good game. Game đấu tiếp theo chúng ta có Shiny Gala Munchess D-League, một league tương đối là cân bằng cho cả hai bên. Tuy nhiên channel của chúng ta đang đi đòn Blizzard trên Tentacruel và Tentacruel hoàn toàn có thể one shot Munchess trong hell rank này với một đòn Blizzard, do đó anh ấy đã quyết định chọn farm cho đến đòn Blizzard và thả đòn Score để dụ shield đối phương. Score tuy không lấy được shield nhưng cũng thành công đưa Munchess vào trong tầm mà trainer thông minh có thể down shield và lựa chọn farm giao được Pokemon này. Đối phương tiếp tục thả một đòn Ancient Power và đối phương đã quyết định swap sang Trabian. Trabian phải đối mặt với việc bị tấn công liên tiếp với hai đòn Score và đây chính là Shadow Trabian, do đó gần như đối phương sẽ phải ít nhất là đeo một shield để có thể chặn một trong hai đòn Score đến từ phía Tentacruel. Đúng như vậy. Sau tình huống này thì Hiên Thông Minh đã ngay lập tức swap sang Galamanchess. Galamanchess đang có lợi thế rất xa về mặt HP và đối phương chỉ đi đòn Aqua Tail thay vì Slug Bomb, cho nên anh ấy có lẽ như sẽ win kèo Squid này tương đối là nhẹ nhàng. Munchess có thể tank được đến ít nhất là 3 đòn Aqua Tail đến từ phía Shadow Trabian và chỉ một đòn Anthem Power đi trúng đích là trainer của chúng ta có thể farm giao được Trabian tương đối nhẹ nhàng. Aqua Tail Munchess vẫn còn tương đối là khá HP và một lượng năng lượng tương đối là ổn. Pokemon cuối cùng của đối phương chỉ là Cresselia và Cresselia sẽ dễ dàng bị hạ gục bởi Munchess. Dẫu cho nếu đối phương có thể thắng được Munchess trong kèo đấu này thì chúng ta vẫn còn đó một Feraligatr cực kỳ mạnh mẽ ở backline. Trainer của chúng ta quả là một người rất thích catch các đòn chặt move. Anh ấy vừa thành công catch chặt move Rasnot lên trên Tentacruel và có lẽ như trong tình huống này Munchess sẽ close game đấu cho trainer game thông minh.
Tiếp tục vào một đòn Grass Knot lần này đã không siêu và quyết định tung ra Pokemon cuối cùng của mình là Feraligatr. Feraligatr sẽ dễ dàng thắng được cả Grastalia lẫn Moltres trong kèo đấu này. Bởi vì Moltres chỉ còn có ít HP và Channel Entertainment hoàn toàn có thể đao shield để chặn đòn Ancient Power. Khi mà Grass quay trở lại, một đòn Grass Knot từ Pokemon này vẫn không đủ để hạ gục được Shadow Feraligatr trong trạng thái full HP như thế này. Tuy nhiên, một hoặc là nhiều lắm là hai đòn Hydro Cannon là đủ sức để hạ gục được Grass trong hell rank này. Hydro Cannon đi trúng đích. Và tiếp tục là một đòn Hydro Cannon nữa đến từ phía Shadow Feraligatr. Shadow Feraligatr dễ dàng hạ gục được Grastalia với hai đòn Hydro Cannon. Good game. Một chuỗi chiến thắng vô cùng ấn tượng đến từ Channel Hiên Thông Minh. Ok, chúng ta có Gastrodon D-League. Gastrodon là một Halic, do đó Channel Hiên Thông Minh đã ngay lập tức swap sang Feraligatr và đối phương đã có câu trả lời đó chính là Mandibus SL. Mandibus hoàn toàn có thể tank được đến hai đòn Hydro Cannon hoặc là một đòn Ice Beam đến từ phía Feraligatr. Do đó trong tình huống này thì mình cho rằng thả một đòn Ice Beam đi chính xác và cố gắng thả thêm một đòn Hydro Cannon sẽ là lợi thế hơn cho Hình Thông Minh, nhưng lấy được quyết định thả liên tục hai đòn Hydro Cannon và đòn Hydro Cannon thứ hai đã lấy được shield từ phía Mandy. Mandy phản công lại với đòn Thunderbolt Balls và đưa Feraligatr Shadow vào trong trạng thái mà một đòn Aerial Ace nữa sẽ đủ sức để KO Pokemon này. Feraligatr tiếp tục đã lấy được shield cuối cùng từ phía Mandibus và trong tình huống này trainer Hình Thông Minh có lẽ như sẽ chọn giành Squid bằng cách down shield để chặn đòn Aerial Ace và tung một đòn Ice Beam. Ice Beam có lẽ sẽ đủ sức để KO được Mandibus trong hell rank này và Ice Beam dễ dàng hạ gục được Mandibus. Với việc giành được Squid và thậm chí đủ sức để tung ra thêm một đòn Hydro Cannon lên Pokemon D-League của đối phương là Gastrodon thì trainer Hình Thông Minh đang có quá nhiều lợi thế để có thể giành được chiến thắng trong game đấu này. Với đối phương chỉ có Trebian và với việc cả Tentacruel lẫn Moltres đều có một matchup tốt với Trebian và Gastrodon, mình nghĩ rằng Hình Thông Minh sẽ lại tiếp tục giành được chiến thắng trong game đấu này để tiếp tục kéo dài chuỗi chiến thắng trong video ngày hôm nay. Một đòn score đến từ phía Tentacruel đã đưa Trebian vào trong tầm và thêm một đòn score nữa sẽ hạ gục, đồng thời attack đã bị giảm đi một bậc, đối phương bắt buộc phải đầu hàng. Good game. Tiếp tục với một màn là kèo tuyệt vời đến từ channel của chúng ta. Elo đăng 3277 là một điểm số Elo cực kỳ cao trong Leaderboard thời điểm hiện tại. Đối phương có Clefable Delete và ngay lập tức đã swap sang Driplim. Driplim không có một matchup ổn so với Feraligatr. Trong tình huống này thì mình nghĩ rằng Moltres sẽ là một câu trả lời tốt hơn thay vì là Feraligatr. Nhưng dù sao Feraligatr cũng có một matchup gọi là tốt trước Driplim, bởi vì đối phương cần phải down cả hai shield nếu như họ muốn giành được lợi thế Squid. Nếu như đây là đòn Shadow Ball thì Feraligatr có lẽ sẽ bị hạ gục. Đúng như vậy, và đây là đòn Shadow Ball và channel của chúng ta bắt buộc phải down shield để bảo vệ cho Feraligatr còn khỏe mạnh. Và Fable quay trở lại và Pokemon này sẽ phải đối diện với hai đòn Hydro Cannon liên tiếp đến từ phía Feraligatr nếu như Pokemon này không đi đòn Sweep. Đúng như vậy, hai đòn Hydro Cannon liên tiếp sẽ đưa Clefable vào trong tầm mà chỉ một vài đòn Poison Jab đến từ phía Tentacruel là đủ sức hạ gục Pokemon này. Đối phương đã swap xong Pokemon cuối cùng của họ là một lần nữa lại là Gastrodon và Gastrodon không có cửa thắng được Moltres trong tình huống này. Very good game. Và điểm số Elo của trainer Hình Thông Minh đã được nâng lên con số 3317, một điểm số Elo cực kỳ ấn tượng. Điều này sẽ giúp cho anh ấy tiếp tục bay cao trên Leaderboard trong những ngày sắp đến. Chuyển sang game đấu tiếp theo, chúng ta có Shadow Dragonite D-League. Tentacruel không có một matchup
tệ trước Pokemon này. Tuy nhiên, đối phương đã ngay lập tức swap sang Registeel và Hilterman đã đáp lại tình huống này bằng cách swap sang Shadow Feraligatr. Shadow Feraligatr có thể sẽ giành được Switch, tuy nhiên bắt buộc phải down cả hai shield trong tình huống này để bảo vệ cho Pokemon này còn khỏe mạnh. Đối phương đã thành công giảm được sức tấn công của Feraligatr bằng cách tung một đòn Zap Cannon. Chỉ có 33,3% nhưng đối phương đã thành công đạt được mục đích là giảm sức tấn công của Feraligatr. Hilterman bắt buộc cũng phải down shield cuối cùng để bảo vệ cho Feraligatr. Và một lần nữa, đòn Zap Cannon lại debuff được Feraligatr. Tương đối là đối phương của chúng ta đã gặp một điều tương đối là may mắn. Hydro Cannon lấy được shield từ phía Registeel và tiếp tục một đòn Hydro Cannon nữa. Và sau đó mình đã chọn swap ngược trở lại Tentacruel. Tentacruel phải đối diện với Gastrodon, một hard counter. Tuy nhiên đòn score đầu tiên đã thành công giảm được sức tấn công của Gastrodon. Điều này sẽ tạo điều kiện cho Munchess có lẽ là sẽ clear game đấu này. Tentacruel thậm chí còn sống sót được qua một đòn Earth Power đến từ phía Gastrodon và một đòn score nữa tiếp tục đi trúng đích, đưa Pokemon này vào trong tầm mà Galamonchess sẽ dễ dàng hạ gục được với các đòn sức carbon. Nếu như D9 quay trở lại, hoặc thậm chí là Registeel tung một đòn Zap Cannon đi trúng đích đi chăng nữa, thì Feraligatr vẫn có thể xung trận và hoàn toàn Shadow Claw farm down Feraligatr, farm down Registeel từ đối phương. Khi D9 quay trở lại thì một đòn Ice Beam là thừa sức hạ gục được Pokemon này. Còn nếu Gastrodon quay trở lại, Pokemon này đã quá thấp HP. D9 quay trở lại, một đòn Ice Beam đến từ phía Feraligatr chắc chắn sẽ KO được. Boom! Hạ gục được Dragonite từ phía đối phương và Gastrodon sẽ dễ dàng bị hạ gục bởi các đòn phát move Shadow Claw. Tiếp tục một game đấu tốt đến từ trainer của chúng ta. Chúng ta có lẽ như chỉ còn lại một game đấu trong ngày hôm nay. Và điểm số của Hilterman tiếp tục gia tăng lên 3.388. Một con số elo quá cao tính đến thời điểm này. Game đấu cuối cùng ngày hôm nay, một lần nữa chúng ta có hai league là Shadow Golem. Hilterman ngay lập tức swap sang Feraligatr và đối phương một lần nữa đã có câu trả lời cho tình huống này, đó chính là Heliolisk. Heliolisk hoàn toàn có thể tank được một đòn Hydro Cannon và chỉ một đòn Breaking Swipe hoặc là Parabolic Charge là đủ sức để hạ gục được Feraligatr. Mình không rõ như game này có vẻ như chúng ta đã trải qua rồi. Và sau tình huống này thì Parabolic Charge sẽ lấy được shield từ phía Tentacruel, đồng thời Tentacruel sẽ hạ gục được Heliolisk. Khi mà Golub quay trở lại, một đòn Thor sẽ lấy được shield từ Pokemon này và sau đó Hilterman đã ngay lập tức swap sang Munchess. Và ở backline đối phương tiếp tục có Shadow Gyarados. Đúng như vậy, đây chính là game đấu mà chúng ta đã bình luận trước đó. Và sau khi Aperture lấy được shield từ phía Munchess thì một lần nữa đòn Action Power đã đi trúng đích nên cho Gyarados và đưa Pokemon vào trong tầm mà Munchess đã dễ dàng hạ gục được. Có lẽ như đó cũng chính là game đấu cuối cùng của chúng ta trong ngày hôm nay. Các trận đánh trong video ngày hôm nay đến đây là kết thúc. Xin cảm ơn channel Hilterman 94 anh Diệp Hoàng Đào rất nhiều vì đã gửi cho chúng ta những trận PvP cực kỳ tuyệt vời ở giải Ultra League Open. Hy vọng rằng trong những ngày sắp đến các bạn sẽ tiếp tục ủng hộ kênh YouTube Thunderstorm Mobile cho mình. Đồng thời mình sẽ tiếp tục làm ra những video có chất lượng cao hơn gửi đến cho các bạn để thỏa mãn niềm đam mê PvP của cộng đồng PvP Pokemon Go. Chào tạm biệt tất cả các bạn.